Đây là Việt Nam, đất nước hình chữ S hướng ra Biển Đông. Còn đây là Lào, đất nước chúng ta vẫn gọi là đất nước anh em. Không biết các bạn có giống mình không, nhưng mỗi khi nhắc đến đất nước Lào và những người bạn Lào thì cảm giác luôn là rất quý, rất gần gũi, giống như người trong một nhà. Việt Nam và Lào chia sẻ đường biên giới dài hơn 2.000 km với xương sống là dãy Trường Sơn. Một bên là Lào, một bên là Việt Nam. Trên đỉnh Trường Sơn, ta gặp nhau giữa đường đi chiến đấu. Anh giải phóng quân Lào biên giới đẹp sao? Rồi, quê hương vẫy gọi từ hai miền vách núi, Việt Lào chung đường tiến tới, ấm lửa đoàn kết càng yêu đời. Vì sao Lào không bao giờ phản bội Việt Nam? Quan hệ giữa Việt Nam và Lào là quan hệ đặc biệt nhất, tình cảm nhất so với hai người hàng xóm còn lại, Trung Quốc ở phía Bắc và Campuchia ở phía Tây Nam. Nhìn lại bản đồ để thấy, Việt Nam nằm dọc Biển Đông với hình chữ S uốn cong, còn Lào thì nép mình bên trong lục địa và không có đường đi ra biển. Đây là một quốc gia núi non trùng điệp với dãy Trường Sơn hùng vĩ chạy dọc biên giới, tạo thành một bức tường tự nhiên bảo vệ lẫn nhau. Việt Nam ở phía đông có biển rộng mênh mông, còn Lào ở phía tây như một lá chắn, che chắn cho Việt Nam khỏi những ảnh hưởng từ phía bên kia. Cùng với đó, Lào là một quốc gia không có biển, phụ thuộc hoàn toàn vào Việt Nam để tiếp cận biển qua đường sắt, đường bộ, cảng biển, vân vân và vân vân, nói chung là các loại đường. Nếu không có Việt Nam, hàng hóa của Lào sẽ phải đi vòng vèo qua Thái Lan hoặc Campuchia, sẽ tốn kém và rủi ro hơn nhiều. Địa lý này không chỉ là khoảng cách của dãy núi, dòng sông hay con đường, mà là một sự gắn bó sinh tồn. Việt Nam cần Lào để có hậu phương ổn định, còn Lào thì cần Việt Nam như một cửa ngõ ra thế giới. Nó giống như hai anh em sống sát vách, chia sẻ hàng rào, cùng chống chọi bão tố. Và địa lý này đã nuôi dưỡng lòng chân thành, khiến phản bội trở thành điều không tưởng trong quan hệ giữa Việt Nam và Lào. Nói về lịch sử của hai quốc gia thì không phải lúc nào nó cũng êm ấm như bây giờ, mà trong thời kỳ phong kiến nó rất khác so với lịch sử hiện đại. Trong nhiều giai đoạn thì Lào chịu sự chi phối giữa Xiêm, tức là Thái Lan ngày xưa, và Đại Việt, tức là Việt Nam bây giờ. Thời kỳ nhà Nguyễn thì coi các quốc gia như là Vương quốc Luông Pha Bang, Vương quốc Viêng Chăn, Vương quốc Văn, Vương quốc Champasak, Vương quốc Khmer là những phiên bang của Việt Nam, tức là bao gồm cả lãnh thổ của Lào và Campuchia bây giờ. Trước đây thì đã từng xảy ra chiến tranh, cụ thể là chiến tranh Đại Việt Lan Sang dẫn đến sự tàn phá của Vương quốc Lan Sang, tiền thân của nước Lào hiện đại. Cho đến khi triều Nguyễn suy yếu thì Lào lại chịu sự ảnh hưởng của Thái Lan và sau đó là thực dân Pháp. Tình đoàn kết giữa hai nước bắt đầu trong giai đoạn đấu tranh chống thực dân Pháp. Nhiều cuộc nổi dậy của người Việt cũng lan sang và phát triển tại Lào. Năm 1930, Đảng Cộng sản Đông Dương ra đời và nhiều đảng viên bí mật của Lào xuất hiện ở trong đảng. Người Việt vẫn chiếm số đông. Sau đó đến sự kiện năm 1945, Nhật Bản đầu hàng đồng minh, khoảng trống quyền lực được tạo ra. Việt Minh làm cuộc cách mạng tháng 8 tái chiếm cả nước. Còn tại Lào thì lực lượng Lào Isara và các lực lượng du kích cũng tái chiếm khoảng trống quyền lực ấy. Trong cuộc đấu tranh giành độc lập như vậy, hai nước có hoàn cảnh lịch sử tương đồng, cùng có mục tiêu và khát vọng độc lập tự do, cùng có con đường giải phóng dân tộc. Và trong cuộc đấu tranh của nhân dân Lào, nhiều người con ưu tú của nhân dân Lào đã được kết nạp vào Đảng Cộng sản Đông Dương. Đây chính là những hạt giống đỏ để từng bước xúc tiến thành lập Sứ bộ Ai Lao của Đảng Cộng sản Đông Dương, trực tiếp lãnh đạo phong trào cách mạng Lào. Sự ra đời của chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng hòa vào năm 1945 và chính phủ Lào Isara cũng vào năm 1945 như đã nói, là cơ sở để đưa tình đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau giữa nhân dân hai nước Việt Nam-Lào lên tầm liên minh chiến đấu. Trong kháng chiến chống ngoại xâm từ năm 1945 đến năm 1975, cuộc chiến vẫn tiếp diễn, với quan điểm Đông Dương là một chiến trường. Trong cuộc chiến này, nhân dân hai nước Việt Nam, Lào đã liên kết, hỗ trợ, giúp đỡ lẫn nhau, vừa thực hiện nghĩa vụ quốc tế cao cả, vừa vì lợi ích của mỗi nước. Quan điểm chúng tôi coi hạnh phúc và thịnh vượng của anh em Lào cũng như của mình, của Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng là phương châm giúp bạn là tự giúp mình đã được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước Việt Nam Lào lĩnh hội. Sau này, trong chiến tranh biên giới Lào-Thái vào cuối những năm 1980, Việt Nam cũng đã hỗ trợ Lào, giúp Lào giữ vững lãnh thổ. Có thể nói, Việt Nam đã giúp đỡ Lào rất nhiều và đây là ân tình mà Việt Nam dành cho Lào. Vậy còn Lào đã giúp Việt Nam ra sao? Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Lào đóng một vai trò cực kỳ quan trọng, đặc biệt trong việc hình thành và duy trì tuyến đường huyết mạch, đường mòn Hồ Chí Minh. Đây không chỉ là tuyến giao liên quân sự mà còn là biểu tượng của tình đoàn kết chiến đấu giữa hai dân tộc Việt-Lào. Nếu không có sự giúp đỡ tận tình và đầy hy sinh của nhân dân Lào, tuyến đường này khó có thể tồn tại, chứ đừng nói là phát huy vai trò chiến lược suốt gần 2 thập kỷ chiến tranh.
Lào đã cho phép Việt Nam sử dụng lãnh thổ để mở đường. Và đây là điều kiện tiên quyết. Vì địa hình Trường Sơn hiểm trở, nhiều đoạn không thể đi qua lãnh thổ Việt Nam, nên đường mòn buộc phải bẻ ngoặt sang phía Lào. Việc một quốc gia có chủ quyền chấp nhận cho nước bạn đưa lực lượng vũ trang, hậu cần, đạn dược đi qua lãnh thổ của mình suốt nhiều năm trời là điều không hề đơn giản, hiếm thấy trên thế giới. Nó thể hiện lòng tin và tinh thần đoàn kết rất lớn. Trong thời gian hoạt động, đường mòn Hồ Chí Minh liên tục bị máy bay Mỹ ném bom, rải chất độc, tấn công, hòng cắt đứt mạch máu vận chuyển của cách mạng miền Nam. Các đơn vị vũ trang và dân quân Lào đã cùng với bộ đội Việt Nam lập những trạm bảo vệ, phối hợp chiến đấu, gỡ bom, xây dựng công sự. Đôi khi, những người dân Lào còn giấu bộ đội Việt Nam ở trong hang đá, rừng rậm mỗi khi bị truy quét, không khác gì nuôi giấu cán bộ Lào. Dù là một đất nước còn nghèo, mọi thứ còn thiếu thốn, nhưng nhân dân Lào vẫn cố gắng hỗ trợ gạo, muối, thực phẩm, nơi nghỉ ngơi cho bộ đội Việt Nam dọc đường mòn. Những bản làng ven tuyến trở thành những trạm nghỉ chân tạm thời cho lực lượng vận tải, y tế, cứu thương. Sự tồn tại của chính quyền Pathet Lào và quân đội giải phóng Lào tại khu vực Trung Nam Lào đã tạo nên một hành lang đỏ kéo dài từ Bắc xuống Nam, vừa là lá chắn về quân sự, vừa tạo tính chính danh cho việc lực lượng cách mạng đi lại trên lãnh thổ này. Điều này khiến Mỹ và chính quyền Sài Gòn khó công khai cáo buộc Việt Nam xâm lược Lào. Bởi vì thực tế, hai chính phủ cách mạng đang đồng hành chiến đấu vì một mục tiêu chung. Và nhiều người Lào cũng đã hy sinh trên con đường này. Có hàng nghìn người Lào, từ những người chiến sĩ đến những người dân thường, đã ngã xuống trên mảnh đất Trường Sơn vì bom đạn của Mỹ, vì bảo vệ những chuyến hàng tiếp viện, vì che giấu cho bộ đội Việt Nam. Những nghĩa trang liệt sĩ ở khu vực biên giới, cả phía Việt và Lào đều có phần mộ của những người anh em Lào, minh chứng cho tình cảm giữa hai đất nước. Sau này, khi chiến tranh biên giới nổ ra vào năm 1979, Lào đã ủng hộ Việt Nam trong cuộc chiến này. Và sau này, Việt Nam đã ủng hộ Lào trong cuộc chiến tại biên giới với Thái Lan. Bước vào thời kỳ mới xây dựng đất nước trong hòa bình, quan hệ giữa hai nước chuyển từ quan hệ đoàn kết trong chiến đấu chống kẻ thù chung sang quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện. Từ năm 1986, Việt Nam tiến hành công cuộc đổi mới đất nước, thì Lào cũng tiến hành công cuộc đổi mới đất nước tương tự. Và cần phải biết rằng, để mà đoàn kết như vậy thì phải chăng chỉ đoàn kết bằng niềm tin hay phải có một cam kết gì? Chúng ta đang nói đến Hiệp ước Hữu nghị và Hợp tác Việt Nam-Lào, một hiệp ước quan trọng được ký kết giữa hai nước vào năm 1977. Hiệp ước này đánh dấu một mốc son lịch sử trong quan hệ đặc biệt giữa Việt Nam và Lào. Nội dung chính của hiệp ước như sau. Hai bên cam kết không ngừng tăng cường tình đoàn kết, tin cậy lẫn nhau, hợp tác lâu dài và giúp đỡ lẫn nhau trên mọi mặt trận. Hiệp ước này khẳng định sự tôn trọng lẫn nhau, không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau. Hiệp ước cũng tạo cơ sở cho việc hợp tác trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, văn hóa, giáo dục, quốc phòng, an ninh. Mọi vấn đề giữa hai nước sẽ được giải quyết bằng thương lượng trên tinh thần hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau. Và đừng quên, liên minh quân sự và an ninh chính là phần cơ bắp của mối quan hệ Việt-Lào. Việt Nam đã giúp xây dựng quân đội nhân dân Lào từ những năm 1950, đào tạo sĩ quan, cung cấp vũ khí. Và Việt Nam cũng đã hỗ trợ Lào rất nhiều. Kể từ năm 1980, Lào và Việt Nam cũng đã chính thức thành lập Ủy ban Hợp tác Việt-Lào. Ủy ban này sẽ thường xuyên gặp nhau để phát triển các kế hoạch, hợp tác từ cấp độ nhà nước, cấp độ tỉnh, cũng như các đoàn thể thanh niên, phụ nữ, vân vân và vân vân. Sau khi Liên Xô tan rã, mối quan hệ giữa các nước trên thế giới, đặc biệt là giữa Việt Nam và nhiều quốc gia cũng thay đổi. Nhưng Việt Nam và Lào vẫn tích cực hợp tác với các quốc gia khác và quan hệ hai nước vẫn là một mối quan hệ cực kỳ đặc biệt. Thú vị và đặc biệt phải nhắc đến ở đây, phải khẳng định một lần nữa, dù thế giới thay đổi, hai nước vẫn giữ nguyên tắc môi hở răng lạnh, đau một bên là bên kia cũng nhức. Và hai nước luôn đoàn kết, luôn tôn trọng lẫn nhau. Quan hệ Việt-Lào bắt nguồn từ lòng yêu nước kết hợp với tinh thần quốc tế, tình đoàn kết và niềm tin về lòng chân thành trong sáng mà hai dân tộc Việt Nam và Lào đã dành cho nhau. Sự giúp đỡ đến mức cao nhất nhằm thực hiện thắng lợi và các nhiệm vụ cách mạng và tạo nền tảng vững chắc cho sự phát triển tương lai của hai dân tộc. Quan hệ này đã được xây đắp, nuôi dưỡng bằng công sức, bằng của cải, bằng xương máu của nhiều thế hệ cách mạng người Việt Nam và Lào. Trải qua rất nhiều gian nan, thử thách khắc nghiệt, quan hệ đó vẫn vẹn nguyên, không hề bị rạn nứt và phá vỡ, cho dù nhiều thế lực dùng nhiều thủ đoạn để chống phá và chia rẽ. Lào không bao giờ phản bội Việt Nam và Việt Nam lúc nào cũng yêu mến Lào. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Và còn thú vị hơn nữa, nếu có một người bạn Lào nào đó lắng nghe video này.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.